phát hiện ra thanh niên đắp bức tranh cho bố người yêu thu hút hàng triệu lượt xem trên TikTok. Được biết thanh niên đắp bức tranh sen hạc thủ công bằng vật liệu xi măng và cát. Bức tranh với những họa tiết tinh tế, đường nét chạm nổi, chạm chìm công phu tạo hiệu ứng thị giác đa chiều, tinh xảo, sống động, chân thật. Sự kết hợp giữa những con chim hạc đang kiếm ăn trong đầm hoa sen gợi cho con người cảm giác nhẹ nhàng, thư thái như được hòa nhập vào khung cảnh ấy. Bởi lẽ đây là sự kết hợp hoàn hảo, mang giá trị to lớn trong phong thủy. Chim hạc mang vẻ đẹp thanh tao cùng ý nghĩa tốt đẹp. Hạc được xem là một loài chim tiên, là loài chim bất tử tượng trưng cho sự trường thọ, bền vững lâu dài. Bởi chim hạc có tuổi thọ rất dài, có con có thời gian sống lên đến 600 năm. Bên cạnh đó, hoa sen là loài hoa có sự phát triển vô cùng đặc biệt, nó sinh ra trong đầm lầy, song lại sinh sôi phát triển rất mạnh mẽ để vươn lên khỏi mặt nước, khoe sắc, tỏa hương thơm thanh khiết, hoàn toàn không bị vấy bẩn bởi bùn lầy hôi tanh, nhơ nhớp. Vậy nên hoa sen được xem là biểu tượng của sự thanh cao, thoát tục, sự hoàn mỹ. Sự kết hợp của chim hạc và hoa sen trong một bức tranh sẽ đem lại vượng khí dồi dào. Nó giúp gia chủ hạnh phúc, bình an, trường thọ, gặp nhiều may mắn, suôn sẻ và thành công trong công việc cũng như trong cuộc sống. Để tạo nên bức tranh phù điêu sen hạc tuyệt đẹp, anh Hưng phải lựa chọn một loại xi măng có độ bám dính tốt. Sau khi pha trộn để lâu vẫn dẻo và cát đen phải được sàng lọc thật kỹ, đảm bảo độ mịn, sạch để khi tạo họa tiết nhỏ nhất vẫn đẹp. Dụng cụ để tạo các họa tiết trên phù điêu là những chiếc bay Huế đủ kích cỡ, kiểu dáng. Anh ấy chia sẻ, bức tranh sen hạc tôi làm trong vòng 8 ngày. Các bạn cùng xem quá trình tạo nên bức tranh sen hạc nhé. Mọi người yêu thích hãy để một vài nhận xét nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.